nên quay ở trên cao. À. Chưa? Đấy, đẹp chưa? Chụp ảnh ấy, anh chụp ảnh ạ. Đẹp đấy. Đi không qua à? Đẹp nhỉ. Chắc là được 10-15 phút. Wow. Đẹp không? Đấy. Để ông quay video à? Quay qua quay. Mình quay lâu hướng cái bóng điện này nó xấu. Quay mặt đi này. Quay mặt đi này. Wow. Wow. Qua sương. Đẹp không? Wow. Đẹp như. Wow. Đấy, chị thấy đẹp không? Đó, lấy Đây là pháo. pháo hoa rồi, bóng điện. Lấy pháo hoa. Nhìn lên đây là đẹp này. Bóng điện, đâu mà bóng điện. Đây, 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 đấy. Đâu? Đẹp như. Nào áo bố. Nào áo bố. Có đủ cái gì à? Bà nhận chưa? Nào cảm ơn bà. Nào. Đấy, Bi này nhìn mấy quả này đẹp nữa. Đấy, nhìn nhá. Wow. Đấy, chắc là sắp hết rồi sao ấy, nó bắn đẹp này. Đi nhìn nè, nhìn nó nhá. Đấy. Bắn lên bia này sắp hết rồi. Lên bia này sắp kết thúc rồi đấy. Đẹp thế. Bia còn cái nhìn đằng sau làm gì? Mọi người đang nhìn lên trên này còn cái nhìn đằng sau làm gì? Nhìn pháo không nhìn cái nhìn quay đằng sau gì? Ôi đẹp thế. Đẹp chưa? Đó, nó bùng. Không sao đâu nữa. Không, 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 không. Bây giờ mặt cháu cho nó xem pháo hoa. Wow, đẹp quá như. Đấy, khói mình. Trời luôn. Quay mặt đi tí. Cái này đẹp bắn đâu à? Cái gì quay mặt đi. Chán kể đấy là sau đi nữa nhá. Mình phải chưa biết xem rồi. Khi đang xem đây thấy. Đó là quay vào mặt đi này. Quay camera. Đấy. Chứ cái quay đấy gì? Người ta hướng lết lên cái pháo hoa thì quay ra nhìn người ta. Nó mồm. Đây. Tôi đợi.
nó bay sát chưa kìa anh con kìa. Nó bay sát đây, nó không sợ cháy à? Bay đâu? Nó bay sát đây, nó không sợ cháy à? Nó đâu? Nó bay rồi, nó bay đi rồi. Ở đây này, Đúng rồi, đấy, bay vào dòng này à? Nhìn nó thôi, nó ở xa. Thế à? Máy bay đồ chơi mà. Đấy, bay đồ chơi. Đi đâu máy bay đồ? Nó điều khiển á? Máy bay điều khiển đấy. Anh tưởng nó bay lên nó quay. Bay nó quay đấy rồi. Là bay thắng cảnh với lại cái phim người ta còn dùng cái đấy. Thế à? Ngày xưa cứ chéo bằng cây quay giờ không cần. Đẹp đấy nhỉ. Trời ơi, nhà mình làm gì đủ tiền rồi đấy. Bán đi đi Trung Quốc nhá. Không bỏ bên bố mẹ nữa thì cái mồm mẹ tóc mặt. Máy bay của công an đấy. Luôn sao được. Đừng không em nhá. Đó. Con đừng loại đi đi nhá. Lần sau em không cho đi nữa. Bây giờ muốn đòi thì bán đi nhá. Không nuôi nữa, bán đi Trung Quốc để người ta mổ bụng đi thôi. Cái gì cũng đòi. Làm gì có lắm tiền nên mà đòi. Ôi. Bây giờ cầm cái này. Đấy rồi. Giời đất ơi. Đây, carbon của tôi đây. Đòi lắm ấy là gì tiền nó không mua. Đồ chơi luôn. Đắt nhất là phải rơi rồi. Ui em mỏi tay lắm chả quay nữa.